Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng bàn luận một chút về cái cơ chế ghép đấu mới ở trên bản đồ cấp độ 4 mà trong tương lai chúng ta sẽ được trải nghiệm về cái cơ chế này. Và từ cái việc phân tích như thế này thì các bạn nghĩ như thế nào về các cơ chế ghép đấu ở trên bản đồ cấp độ 4 hiện tại, và liệu rằng nó có đem lại một bản đồ hoạt động hơn, active tốt hơn và có sự cạnh tranh cao hơn, công bằng hơn cho tất cả mọi người hay không? Thì hãy xem ở phần tiếp theo của video clip nhé. Và cũng đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel. Còn bây giờ, let's go! Ok, thì hiện tại là mình đang cung cấp cho các bạn một cái cơ chế ghép đấu mà nó chưa phải là phiên bản chính thức. Và đến khi nào nó chính thức thì chúng ta sẽ biết ngay những cái thông tin đó. Nhưng về cơ bản những cái thông tin này nó sẽ có độ chính xác khá là cao, và khả năng áp dụng trong thời gian sắp tới cũng rất cao. Và đâu đó thì có lẽ nhà phát hành cũng sẽ chỉ thay đổi một vài cái điểm nhỏ thôi. Tuy nhiên về tư tưởng thì nó vẫn sẽ giữ nguyên như thế này. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ cùng nói chuyện một chút về cái hệ thống ghép đấu cũ ở trên các bản đồ cấp độ 4. Thì về cơ bản 8 liên minh sẽ được sắp xếp vào trong một bản đồ. Và việc sắp xếp này sẽ được căn cứ vào rất nhiều các yếu tố, bao gồm là tổng lực chiến tối đa của tất cả các thành viên trong liên minh, rồi là lực chiến tối đa của người có lực chiến lớn nhất, rồi lực chiến tối đa của những cái thành viên trong liên minh được chia đều trung bình, rồi là cấp độ của phòng trưng bày, vân vân. Rất nhiều các yếu tố để có thể xếp được 8 liên minh nó xem, nó gần có chỉ số bằng nhau vào trong một cái bản đồ cấp độ 4. Thế tuy nhiên là khi mà vào đến trong cái bản đồ này thì chúng ta sẽ gặp phải một cái vấn đề rất nhức nhối, đó là sự bắt tay giữa những liên minh lớn. Nó khiến cho cái mức độ cân bằng ở trong bản đồ này bị chênh lệch rất lớn. Đó là gì? Những liên minh lớn, những liên minh mạnh mẽ có xu hướng kết nối với nhau từ trước đó rồi, và chúng ta sẽ không có cơ hội cho những liên minh nhỏ hơn. Thế thành ra là các bàn đàm phán nó không có nhiều giá trị. Và một khi cái bản đồ cấp độ 4 bắt đầu thì nó đã biết ngay cái kết quả cuối cùng sau 26 ngày chiến đấu. Thế thành ra là rất nhiều bản đồ đã kết thúc ngay trong ngày đầu tiên khi mở bản đồ cấp độ 4. Bởi vì bên mạnh thì tập trung một chỗ, còn bên yếu thì lại tập trung một chỗ. Thế thành ra là cuộc chiến nó không có nhiều và cả hai bên đều nhàm chán. Nhưng nghĩ đến phần thưởng thì lại không thấy nhàm chán nữa. Ok ạ, đấy là cái cơ chế cũ. Bởi vì có sự bắt tay lẫn nhau giữa các liên minh, và chúng ta không có cơ hội dành cho những liên minh yếu hơn. Đây là những gì mà đã trải qua ở các kỳ cấp độ 4 trước đây. Và mục tiêu của cái việc sắp xếp cơ chế ghép đấu mới này để hạn chế tối đa cái việc bắt tay nhau giữa những liên minh như vậy. Thế thì ý tưởng cốt lõi của cái việc sắp xếp và bắt cặp như này như thế nào? Trước tiên là cái bản đồ cấp độ 4 nó vẫn sẽ được sắp xếp theo thứ hạng các liên minh từ số 1 đến số 8. Bởi vì hệ thống không thể nào tìm được 8 liên minh có cùng một điểm chỉ số để sắp vào một bản đồ được. Mà dĩ nhiên trong cái bản đồ đó vẫn luôn có những liên minh yếu hơn so với phần còn lại của những liên minh khác. Thế thì ở đây đầu tiên nhà phát hành sẽ sắp xếp 8 cái liên minh này và tìm ra hai cái ông lớn nhất là đang ở xếp hạng số 1 và xếp hạng số 2. Cái việc mà tìm ra này nó vẫn dựa theo các chỉ số được xếp hạng, bao gồm là tổng lượng lực chiến của tất cả các thành viên trong liên minh, rồi lực chiến trung bình chia đều cho tất cả các thành viên trong liên minh, hoặc là bộ sưu tập và rất nhiều các chỉ số thống kê khác để nó ra được một cái con số trung bình, và dựa vào con số trung bình đó để sắp xếp theo các liên minh theo cái chỉ số đó. Và sau khi chúng ta đã có cái việc sắp xếp này thì hệ thống sẽ chọn ra hai cái liên minh có lực chiến lớn nhất trong cái khối 8 liên minh này và sắp vào hai cái phe. Cái việc mà bản đồ chia phe này nó giống cái bản đồ Agency mà các bạn đã từng chơi rồi đó. Nó sẽ chỉ có hai phe thôi. Và mặc nhiên hai cái liên minh lớn nhất trong cái bản đồ này sẽ được chỉ định làm leader của hai cái phe này.
mình tạm gọi là phe số 1 màu vàng và phe số 2 là màu xanh. Thì hai cái liên minh lớn nhất sẽ được sắp làm leader của cái phe này. Thế thì sau khi được chỉ định làm leader thì hệ thống sẽ có 5 cái khung thời gian để hai nhà lãnh đạo này chọn ra cái khoảng thời gian mà cả hai bên đều online được, đều phù hợp, đều có thể trực tuyến được. Nữa, chọn khoảng thời gian thì cho phép là các nhà lãnh đạo này sẽ chọn ra 3 cái khung thời gian và từ đó sẽ khớp ra một cái khoảng thời gian tốt nhất cho cả hai nhà lãnh đạo mà lúc đó có khả năng online trong cùng một thời điểm. Đó. Mục tiêu của cái việc lựa chọn này là để khi mà cái thời gian nó đến ấy, thì các nhà lãnh đạo có thể trực tuyến được và phục vụ cho cái giai đoạn tiếp theo. Như thế này nó rất hay này. Thế thì trong cái pha tiếp theo là trong cái thời gian mà ví dụ là slot time số 3 này được chọn đi thì cả hai nhà lãnh đạo này đều phải trực tuyến. Và trong cái thời gian trực tuyến này thì họ sẽ làm gì? Đầu tiên cái quyền ưu tiên sẽ được dành cho cái phe mà có liên minh mà có chỉ số thấp hơn. Ví dụ đang đứng ở hạng 2 này thì họ sẽ có quyền lựa chọn trước. Tức là lúc này nhà lãnh đạo của cái liên minh đứng ở vị trí thứ 2 này sẽ có quyền chọn 6 liên minh còn lại, một trong 6 liên minh còn lại là họ chọn ai. Đó, và cái thời gian chọn này sẽ chỉ có 10 phút để họ cân nhắc xem là mình sẽ chọn liên minh nào để làm đồng minh của mình trong cái phe này. Đây là hoàn toàn có quyết định từ nhà lãnh đạo của liên minh chứ không có cái mối quan hệ bắt tay nào ở đây cả. Thế thì mình lấy ví dụ ở bản đồ cấp độ 4 ở trên Epic như thời điểm hiện tại thì cái clan S3 sẽ được sắp vào một faction và clan đến từ máy chủ 57 sẽ được sắp xếp vào faction thứ 2. Thế thì giả sử như là S3 là clan mạnh nhất đi, sau đó đến S57. Thế thì khi mà đến máy chủ 57 thì họ có quyền lựa chọn một trong 6 ông còn lại thì họ có quyền lựa chọn S40, S49 hay là S42 vân vân. Tất cả những cái liên minh này tùy toàn quyền là họ chọn và lúc này là nhà lãnh đạo sẽ phải cân nhắc chọn ai trong vòng 10 phút. Nếu như hết thời gian 10 phút mà nhà lãnh đạo của liên minh đứng thứ 2 này không chọn được liên minh nào thì hệ thống sẽ tự động chọn ngẫu nhiên cho họ để kết thúc cái vòng lựa chọn của họ. Sau khi kết thúc cái vòng lựa chọn đầu tiên của cái liên minh yếu nhất này thì lại đến lượt lựa chọn của liên minh đứng mạnh nhất trong bản đồ và lúc này họ sẽ có quyền chọn ứng cử viên tiếp theo. Vẫn là cái thời gian áp dụng là trong vòng 10 phút là cả các leader này sẽ phải thực hiện cái nhiệm vụ chọn liên minh, chọn đồng minh cho chính cái phe của mình. Như trên màn hình các bạn đang được nhìn thấy là mình đang lựa chọn hai cái liên minh rồi. Và đến vòng thứ 2 tiếp theo vẫn tiếp tục như thế. Đến quyền lựa chọn sẽ lại thuộc về phe faction 2 và cuối cùng là đến phần faction 1 sẽ lựa chọn đồng minh thứ 2 của mình. Đến cái vòng cuối cùng là vòng số 3 này thì để đảm bảo được quyền lợi và sự cân bằng thì lúc này cái quyền lựa chọn trước sẽ lại không được đưa về cái phe faction 2 nữa, mà lúc này thì faction 1 sẽ lại có được quyền lựa chọn trước một trong hai liên minh còn lại. Đó, thì lúc đó chúng ta sẽ có sự đánh giá tốt hơn so với cái thời điểm mà chúng ta lựa chọn ban đầu tiên. Bởi vì hai cái liên minh còn lại này chắc chắn sẽ là những hai liên minh yếu nhất trong cái bản đồ này. Và việc lựa chọn ai đỡ yếu hơn đấy là quyền quyết định của cái leader faction 1. Ok. Đấy, thì với cái cơ chế như thế này ấy, thì nhà phát hành hy vọng đem lại một cái bản đồ cân bằng hơn thay vì là có sự bắt tay nhau giữa các ông lớn để chèn ép những liên minh nhỏ hơn. Và cái việc mà lựa chọn này là hoàn toàn được quyết định bởi cái liên minh mạnh nhất trong cái phe đó. Và nếu như cái liên minh đó không thực hiện quyền lựa chọn của mình thì hệ thống sẽ tự động chọn cho cái phe này. Đó, và lúc đó thì cái kết quả của cuộc việc chọn phe ấy, thì nó sẽ được ấn định khi mà chúng ta bắt đầu vào trong bản đồ cấp độ 4. Và từ đó đến kết thúc cái bản đồ cấp độ 4 chúng ta vẫn nằm ở cái phe này. Và việc cạnh tranh, chiến đấu để giành giật những cái phần thưởng sẽ đem lại dành cho cái phe của chính mình. Việc chia phần thưởng vẫn là giống cái về bản đồ agency để chúng ta cùng chung một mục tiêu là làm thế nào tối đa hóa phần thưởng cho cái phe của mình. Như vậy thì các bên sẽ phải cống hiến hết mình cho cuộc chiến ở trên bản đồ cấp độ 4. Với những thông tin như vừa rồi thì các bạn cảm thấy như thế nào về cái cơ chế mới? Liệu rằng cái cơ chế này có đem lại một cái sự cân bằng tốt hơn cho các bản đồ cấp độ 4 hay không?
các quan điểm của các bạn như thế nào thì cũng hãy để lại ở phần bình luận. Và đừng quên vẫn cho mình một like, share và subscribe cái channel nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau xem ở trong tương lai sắp tới thì cái cơ chế này nó sẽ thay đổi cái meta của trò chơi như thế nào. Liệu rằng nó có đem lại các bản đồ cấp độ 4 hấp dẫn hơn hay không, hay nó vẫn nhàm chán như cũ. Chúng ta hãy cùng chờ đón xem nhé. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.